Chào mừng tất cả các bạn đã đến với kênh cà phê xe mô hình.com. Ngay bây giờ mình sẽ tiến hành mở hộp sản phẩm JBL Cheetah ha. Mã hiệu của nó là 11011 ha. Đây là một dòng sản phẩm khá là hầm hố ha. Các bạn có thể thấy ngay trên hộp, bánh nó khi mà mình gia cố tốc độ nó sẽ to lên như thế này ha, rất là mạnh ha, và nó có chống nước ha. Bây giờ mình sẽ tiến hành mở hộp cái sản phẩm này ra để cho các bạn coi bên trong nó có gì nha. Rồi, bên trong đây là chiếc xe điều khiển ha. Thì đối với cái dòng JLB Racing này là một dòng thương hiệu khá nổi tiếng ha. Tất cả anh em trong chơi RC đều biết nó ha. Nó có tặng cho bạn một cái bộ bánh bóc đầu. Size của xe là tỷ lệ 1/10 nhưng mà nó rất là to. Nó to như size 1/8, và size của nó là size chuẩn Mỹ ha. Thì cái chiều dài của nó là tới 520 mm lần nha. Rồi, mở hộp. Ok, đây là nhung nhan của em nó ha, khá là to. Các bạn thấy không, tay mình so với xe nè ha, rất là nặng luôn. Theo mình nghĩ thì con này là khoảng tầm 7 kg nha các bạn. Rồi, trong đây thì nó sẽ tặng bạn một cái cục sạc B3, nhưng mà B3 này là dạng rồ nha các bạn. Cục sạc này có thể sạc rất là mạnh ha, nó sẽ khác với những cái sạc B3 thông thường ha. Rồi, tiếp theo là nó sẽ tặng cho bạn một cái tay điều khiển. Rồi, tay này là dạng 2.4 GB ha. Rồi, khi mà bạn đánh ga qua trái qua phải như thế này nè, bánh xe sẽ quay đầu qua phải qua trái vậy ha. Mình bóp ga tới, bóp ga vô như vậy, xe nó sẽ chạy tới ha. Mình đá cái cò ga lên vậy. Đó, thì nó sẽ khựng lại cái, đá nữa nó mới lùi nha. Trên tay nó cho các bạn chỉnh luôn, đó là chỉnh được ST với lại TH. ST là cần lái. Khi mà mình xe bị dụ qua phải nhiều quá thì mình chỉnh sang qua trái thì nó sẽ bớt lại ha. Còn đây là cái chế độ nhạy, ví dụ như bữa nay bạn xác định là bạn sẽ chạy tốc độ cao từ 80 tới 100 thì bạn có thể giảm cái DR này xuống. Mình giảm cái DR này xuống thì khi mà mình chạy á, mình bẻ lái thì cái độ hơ nó sẽ quay như đây thôi. Còn nếu mà mình để nhiều hết luôn mình đánh thì nó sẽ lật mấy chục vòng gì đó, thì mình sẽ tinh chỉnh ở đây ha. Còn đây là độ của ga. Rồi, cái này muốn ga nhiều, ga tới nhiều thì mình chỉnh lên, còn ga ít thì mình chỉnh ngược lại thôi ha. Bên đây là cũng cho độ kênh của TH là mình muốn giảm bớt ga thì mình chỉnh ngay đây luôn ha. Con này rất tiện lợi ngay phần đó. Rồi, một quyển sách hướng dẫn từ nhà sản xuất JLB danh tiếng ha, và có tặng cho các bạn một bộ tem. Rồi mình sẽ tiến hành mình tháo bánh này cho các bạn coi. Đây là cái xe ha. Đó, các bạn có thể chiêm ngưỡng nó, xe rất là to. Cái thiết kế của cái xe này á, nó khác ở một chỗ của những cái chiếc khác á, là cái bánh của cái Monster Truck này nó ngang với sườn nha các bạn. Còn những cái dòng khác á, thì cái bánh của nó sẽ hạ thấp xuống, một cái đầu nó cao hơn, dẫn đến tình trạng chạy rất là dễ bị lật. Còn con này là chạy thì sẽ không có thể bị lật được nha các bạn, tại vì bánh nó nằm ngang mà khi nó bay thì nó nhún nhảy rất là tốt luôn ha. Bộ bánh cực kỳ hầm hố, xài H17 chứ không phải H1/10 bình thường đâu nha. Rồi mình sẽ tiến hành mình mở hộp nó ra cho các bạn coi. Rồi, bỏ cùm body ra. Đó, thì các bạn có thể nhìn vào cái xe, các bạn sẽ thấy là cả khung xe này nó làm được bằng chassis kim loại. Đây, chassis của nó kim loại nha ha. Khung sườn cũng là kim loại rất là chắc chắn, và cái phần mà phuộc này các bạn thấy không, đó nó cũng làm bằng phuộc nhôm luôn. Thì cái phần phuộc này đa số anh em khi chơi mà khi mà va đập nó sẽ gãy, còn con này là chắc chắn, rất là kết cấu cứng cáp ha, không thể nào mà gãy được. Đây, cái cánh bướm cũng bằng nhôm luôn ha. Đó. Rồi, bộ bánh bóc đầu của nó thì rất là tuyệt vời, theo mình thấy là như vậy ha. Tại vì cái thiết kế của nó là cản lên, còn một số xe cản xuống thì khi mà đá cho nó bóc đầu lên nó thì nó hơi, còn này là bóc lên tới nóc luôn nha các bạn ha. Tiếp theo là cái phần húp của xe. Đó, xài là húp xi hết nha. Nếu mà xài húp lái bình thường thì các bạn khi mà chạy thì nó sẽ rất là dễ bị trượt cái húp dưới đây, còn con này là không có nha. Kết cấu tất cả đều bằng kim loại.
Mình sẽ đẩy xe cho các bạn coi thử nè. Đó, nghe tiếng không? Kết cấu kim loại cho nên cái xe của nó khi mà đẩy như vậy nè, mình sẽ nghe cạch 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 cạch. Visa thép, kim loại thép hết. Một dòng sản phẩm rất đáng để có thể mình chơi thử ha. Và bản motor đời mới nhất màu đen ha. Motor được đến từ Extreme ha. Cho KV là 2.500, các bạn có thể chơi được cả pin 2S nè, 3S nè, 4S nè, 4S là mạnh nhất của nó ha. Motor size của nó là 3670. Mấy motor bình thường của 1/10 nó chỉ là 3650 thôi. Con này rất to và rất mạnh nha các bạn. SC có trang bị quạt tản nhiệt ha, 3 bet. Rồi, đây là cục nhận sóng và con sạc vô của nó tới 15 kg nha các bạn ha. Rồi, theo xe là được trang bị một viên pin 4000. Đây, pin hạt Sky luôn nha các bạn. Hạt Sky là pin mà khi mà mình va đập á thì nó không có bị bể ha, còn pin bình thường để vô nó sẽ bị nổ ha. Và 11.1V luôn ha. Đây là một sản phẩm khá đẹp và thú vị. Ok, nếu mà các bạn muốn mua cái xe điều khiển JBL 10111 này thì xin các bạn hãy liên hệ với cà phê xe mô hình.com ha. Dạ, xin cảm ơn và chào tất cả các bạn ạ. Sẽ hẹn lại các bạn trong cái clip test tốc độ của xe về sau ha. Xe này có thể chạy được tốc độ từ 80 cho tới 120 km/h ha, dành cho những tay đua chuyên nghiệp. Xin cảm ơn ạ.